Hồi xuân đường vào lúc nửa đêm bị gõ cửa. Đến khi đại phu nhìn thấy tấm thân xám trắng không chút hồng hào của Giang Tiểu Lâu, lập tức sợ hết hồn. Ông nhìn Giang Tiểu Lâu mình đầy thương tích, lúng túng khó xử suốt một buổi, cuối cùng mới chọn được một chỗ, cầm kéo cắt mảnh áo đầy máu ra. Vốn dĩ, Hoài An không tình nguyện cứu người, nhưng khi nhìn thấy vết thương thật dài, lộ ra dưới lớp áo, cũng không khỏi tê cả da đầu. Đến tình cảnh này mà vẫn còn kiên cường muốn sống, nữ nhân này thật làm người ta chấn động. Đại phu sau một hồi do dự, đã khôi phục lại bình tĩnh, động tác thuần thục, cởi bỏ lớp áo dính máu và tuyết, nhẹ nhàng thoa thuốc, lau sạch những vết máu đen trên người nàng. Quần áo cùng da thịt dính chung một chỗ, cho dù là đại phu kinh nghiệm phong phú, nhưng đây cũng không phải là loại đau đớn bình thường. Vậy mà nàng chỉ cắn chặt răng, không rên một tiếng. Hoài An trợn to mắt, hắn cảm thấy người ra tay với cô gái này quá ác độc, như là muốn hành hạ đến chết. Tình cảnh vô cùng khủng bố, cuối cùng hắn không nhịn được nữa, trả tiền cho dược đồng rồi bỏ chạy thoát thân. Đại phu vừa nhìn thấy đôi mắt nàng nên giống như bị câu hồn đoạt phách, hận không thể biến mình thành một hạt bụi, tình nguyện chết đuối trong cơn sóng ôn nhu, như vậy ông cũng bằng lòng nguyện ý. Lúc đại phu bôi thuốc, Giang Tiểu Lâu đau đến cả người co giật, thân thể rung động dữ dội. Nàng hỏi đại phu về thân thế của ân nhân đã cứu mạng mình. Nhưng hắn chỉ để lại bạc rồi rời đi, đại phu cũng không biết người nọ là ai. Vương đại phu cũng kinh ngạc, vết thương nặng như thế, nàng lại có thể sống sót, đúng là kỳ tích. Giang Tiểu Lâu không nói gì, nàng có thể bỏ ra ngoài là bởi vì nàng không thể chết, nàng nhất định phải sống. Vương đại phu nhẹ nhàng cẩn thận từng chút một thoa thuốc cho Giang Tiểu Lâu. Thuốc vừa chạm vào vết thương, đau đớn kịch liệt, làm cho nàng hít thở không thông, đôi mắt lập tức tràn đầy nước, bộ dạng như muốn khóc lại khóc không được. Lão đại phu sống đã 70 năm, chưa từng thấy có đôi mắt nào sống động đẹp đẽ như vậy, không khỏi run rẩy trái tim. Những lời muốn nói đều nghẹn lại trong cổ họng. Giang Tiểu Lâu nhẹ nhàng nhắm mắt lại, ông trời không để nàng chết, vậy thì nàng phải tìm đủ mọi cách để sống. Những kẻ không xem nàng là con người, nàng nhất định phải khiến bọn chúng hối hận vì đã được sinh ra. Giang Tiểu Lâu bị thương rất nặng, liên tiếp 10 ngày thuốc men không ngừng, sốt cao không hạ, nhưng dù tình hình ác liệt thế nào, nàng vẫn luôn yên tĩnh như cũ. Ngay cả một tiếng oán hận cũng không có, càng khiến người ta cảm thấy nàng vô cùng khác biệt với tất cả mọi người. Có lẽ sức sống ngoan cường của nàng làm Diêm Vương cũng phải cảm động. Đến ngày thứ 11, nàng hạ sốt. Vương đại phu hành nghề y nhiều năm, chưa từng gặp bệnh nhân ngoan cường như Giang Tiểu Lâu. Vừa hạ sốt đã bắt đầu nói chuyện, 2 ngày là có thể ngồi dậy trên giường, 5 ngày đã tập tễnh bước đi. Tuy rằng toàn thân đều là vết thương, có vết là roi quất, có vết là bị phỏng, hầu như không có nơi nào lành lặn. Nhưng thần tình lại vô cùng ung dung tự nhiên, dường như không biết đau đớn là gì. Giang Tiểu Lâu đang chờ ân nhân cứu mạng của nàng đến. Người hại nàng muốn báo thù. Người cứu nàng cũng muốn báo ân. Chỉ tiếc nàng chờ suốt 1 tháng, không chờ được Tạ Liên Thành, lại chờ được bà chủ Kim Ngọc của Quốc Sắc Thiên Hương Lầu. Quốc Sắc Thiên Hương Lầu là thanh lâu bậc nhất của Đại Chu, mà Kim Ngọc chính là kẻ cầm đầu bức bách nàng bán thân, ra lệnh tra tấn nàng. Theo lý mà nói, kẻ thù gặp mặt dĩ nhiên phải căm hận, nhưng Kim Ngọc vừa nhìn thấy Giang Tiểu Lâu đã nước mắt tuôn rơi, 1 tiếng 2 tiếng hào muội muội. Hồi xuân đường mỗi ngày đều có bệnh nhân lui tới, đông người nhiều chuyện, rất dễ loan tin ra ngoài. Càng không cần nói đến, Quốc Sắc Thiên Hương Lầu là một cái mỏ vàng. Muốn biết Giang Tiểu Lâu ở đâu là chuyện dễ như trở bàn tay, cho nên Kim Ngọc lập tức đuổi đến. Tuy năm nay nàng đã gần 30, nhưng dáng vẻ lại vô cùng xinh đẹp, cộng thêm thư thái phong lưu, cười như gió xuân, tự nhiên rất có phong tình. Vương đại phu bất an nhìn Giang Tiểu Lâu, miệng giật giật dường như muốn nói cái gì, nhưng thấy gương mặt cười khanh khách của Kim Ngọc, chung quy vẫn nhịn xuống. Quốc Sắc Thiên Hương Lầu tuyệt đối không phải nơi bình thường. Sau lưng Kim Ngọc có rất nhiều quan to quý nhân làm chỗ dựa,
ai dám đối đầu với nàng ta chứ? Kim Ngọc ngỏ ý muốn lập tức đưa nàng về, bỏ ngoài tai sự can ngăn của Vương Đại Phu. Kim Ngọc không để ý lắm, nàng chỉ cần biết hiện tại Giang Tiểu Lâu không chết là tốt rồi, còn chuyện có để lại di chứng hay không cũng không quan trọng. Để tránh cho Vương Đại Phu bị Kim Ngọc ám hại, Giang Tiểu Lâu đồng ý cùng Kim Ngọc trở về. Lời này của Giang Tiểu Lâu, ngay cả Kim Ngọc cũng kinh ngạc nhìn nàng. Lúc mới vào cửa, tính tình Giang Tiểu Lâu cuột cường, mềm không được, cứng không xong. Vốn Kim Ngọc có thể sai người cường bạo, chỉ tiếc nha đầu này còn trong trắng. Nếu cường bạo thì sẽ không đáng giá nữa, nên mới dùng hết mọi cách hành hạ tra tấn. Nhưng mà nàng đúng là kẻ cứng đầu, bất kể đánh đập thế nào cũng không khuất nhục. Kim Ngọc mới nổi giận, sai người đánh chết rồi ném thẳng vào bãi tha ma. Nhưng không ngờ người này lại có thể sống sót. Nếu nói Giang Tiểu Lâu vẫn là tấm thân trong trắng, có thể sẽ không ai tin, nhưng sự thật là như vậy. Tần Tư đối với nàng chỉ là đầu cơ kiếm lợi, Tử Y Hầu xem thường nàng, Bùi Tuyên lại luôn đề phòng nàng, cứ thế đến hôm nay nàng vẫn còn thanh bạch. Cho nên Kim Ngọc mới muốn dựa vào chuyện này mà nâng cao giá của nàng. Giang Tiểu Lâu rất rõ ràng, mỗi nữ tử trong Quốc Sắc Thiên Hương Lầu đều có ghi chép. Giấy bán thân của nàng ở trong tay Kim Ngọc, nàng nếu như chết rồi thì thôi, nếu mà còn sống, cả đời cũng đừng hòng thoát khỏi tiện tịch. Kim Ngọc cũng không kìm được kinh ngạc, làm sao một người cứng đầu như vậy lại đột nhiên thay đổi tính tình, trở nên hiểu chuyện như vậy. Nàng còn tưởng rằng phải động chân động tay một phen, nhưng không ngờ Giang Tiểu Lâu lập tức mở miệng đáp ứng. Có lẽ nào người đã chết qua một lần sẽ trở nên thông minh như vậy? Giang Tiểu Lâu chỉ khẽ mỉm cười, đôi mắt dịu dàng như sóng nước. Đại phu nhìn Giang Tiểu Lâu đi theo Kim Ngọc, trong lòng không khỏi lo lắng, theo bản năng đuổi theo đến tận cửa. Lại đột nhiên nhìn thấy Tiểu Lâu xoay người, gương mặt trắng xám, mang vẻ trịnh trọng. Nàng nhờ đại phu truyền lời tới Tạ Liên Thành. Kiếp này, Giang Tiểu Lâu xin kết cỏ ngậm vành, ơn cứu mạng không thể không báo. Một người lưu lạc phong trần như nàng, bản thân còn khó bảo toàn, lại còn muốn báo ân. Vương Đại Phu có chút hoảng hốt nhìn nàng, nhất thời không biết nói gì. Đã thấy Giang Tiểu Lâu không chút do dự, leo lên xe ngựa, màn hạ xuống, xe nhanh chóng rời đi. Đối mặt với sự thăm dò nghi vấn của Kim Ngọc, Giang Tiểu Lâu chỉ cười nhẹ, thần sắc bình tĩnh. Bên ngoài cửa sổ, ven đường tất cả đều là trà lâu tử quán. Trong không khí thoang thoảng mùi rượu cùng mùi son phấn. Giang Tiểu Lâu hiểu rõ, phồn hoa phú quý của Đại Chu đang càng lúc càng tiến tới gần nàng. Đem tất cả thu vào trong mắt, nàng khép nhẹ mi, che lại tâm tư trong đáy mắt. Kim Ngọc ơi Kim Ngọc, ngươi muốn đánh chết ta thì thôi đi, đánh rắn không chết, ngươi lại muốn sống yên ổn hay sao? Giang Tiểu Lâu thề với lòng, kẻ đầu tiên mà nàng khai đao chính là Kim Ngọc. Cho dù bà ta không đến tìm nàng cũng sẽ tự quay về.